Thưa quý vị, chưa bao giờ mà ngư dân Phú Yên lại gặp nhiều khó khăn để vươn khơi trong năm nay. Hết chiều cường bồi lấp cửa biển đến bão tố, nay thì ngư dân tại địa phương này còn gặp khó khăn trong việc tu sửa những con tàu đã bị hư hỏng. Vâng, mới đây thì qua vài cơn sóng lớn do ảnh hưởng của chiều cường, khu vực tập kết sửa chữa tàu thuyền ở bờ nam cửa biển Đà Diễn thuộc phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa đã bị xâm thực khá nặng. Và với mức độ như hiện nay thì điểm tập kết sửa chữa tàu thuyền này thì có nguy cơ sẽ bị xóa sổ trong mùa biển động năm nay. Sau những đợt sóng do ảnh hưởng của bão số 2 kết hợp với các đợt chiều cường hồi đầu năm, bãi tập kết sửa chữa tàu thuyền phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa trở nên tan hoang như thế này. Trại kéo ghe của gia đình bà Phạm Thị Hoa giờ chỉ còn lại nền và mấy cọc bê tông chỏng trơ. Tâm trạng bà Hoa lúc nào cũng bất an lo lắng. Vô nó dân chỉ ẩm bè bùng lũ, con nó sập nó cuốn trôi nhà cửa nó đi ra biển hết, giờ không có nhà cả cửa không có gì. Rồi đồ đạc đồ mất hết, thì giờ cô vợ chồng bó của chị lấy ngư chạy cho giờ biết đâu. Con tàu của ngư dân Võ Văn Vũ sau chuyến đi biển bị tai nạn do va phải đá ngầm, bị phá nước, vừa được kéo lên bờ sửa chữa. Nhưng chưa kịp khắc phục hư hỏng do bị nạn thì sóng lớn lại ập vào gây sập tàu, khiến thiệt hại càng nặng nề. Kéo lên nữa làm lại đó thì kéo lên cơ xong rồi đầu sóng nó vô nó chèn qua bờ đây này đánh là sập nó xuống bị một tầng nữa rồi mình dầu rồi trong tẹt rồi đó hết cũng mấy ngàn là đi dầu luôn. Điểm tập kết sửa chữa tàu thuyền Phú Đông nằm ở phía nam cửa Đà Diễn, được hình thành trong khoảng 3 năm nay, từ khi khu vực cảng Đông Tác giải tỏa để xây dựng mới. Ban đầu chiều rộng bình quân khoảng hơn 100 mét. 6 hộ làm nghề sửa chữa tàu thuyền đã xây dựng được lều trại kiên cố để làm nghề, phục vụ nhu cầu sửa chữa tàu thuyền của ngư dân thành phố Tuy Hòa. Nhưng lúc này chỉ còn một bờ đất chừng dăm bước chân, nằm trơ vơ giữa một bên là lạch sông và một bên là biển. Trước kia thì ở đây là chưa làm nước đâu, còn đi đánh bắt, nhưng mà hiện nay là bà con thấy ở đây là bãi bờ để nó đi đến chỗ là mất hết, cho nên bà con làm sớm, tranh thủ làm sớm. Chứ nếu mà cỡ tháng 8 là tháng 8 âm á, thì ở đây không bao giờ dám kéo. Do lo ngại nơi sửa tàu thuyền sẽ không còn trong mùa mưa bão năm nay, nhiều ngư dân bỏ mùa đánh bắt đưa tàu về sớm hơn để tu bổ. Tại vị trí xung yếu nhất, đang được ngư dân đắp bờ cát ngăn sóng tạm thời. 6 hộ làm nghề sửa chữa tàu thuyền đang hoạt động hết công suất để đáp ứng nhu cầu của bà con trước khi sóng lớn trở lại. Nguyện vọng của ngư dân thành phố Tuy Hòa là sớm có nơi để tập kết sửa chữa tàu thuyền, giúp ngư dân ổn định qua mùa biển động.